thay đổi tài khoản, lưu thông tin mà thông tin hợp lý thì nó sẽ là lưu thông tin tài khoản thành công. Thì nó sẽ back về cái thông tin chi tiết. Còn nếu mà lưu thông tin bị lỗi thì nó sẽ ghi là lưu thông tin tài khoản thất bại, rồi nó lại back về trang để thay đổi thông tin tài khoản. Đơn hàng của